Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với channel của Rita. Mình là Ngô Cẩm Ca, chắc không cần phải giới thiệu nữa đâu. Ở video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một loại hoa giấy. Loại này mình không biết gọi tên là gì luôn, các bạn thích gọi gì thì gọi. Bây giờ các bạn chuẩn bị nguyên liệu cho mình như trong hình. Và bạn thích giấy màu gì thì chuẩn bị màu đó nha. Hoa này đẹp nhất khi làm với giấy nhún ý mềm, còn giấy trung và giấy nhún ý cứng thì sẽ không đẹp bằng đâu. Thì đầu tiên các bạn sẽ cắt cho mình những mảnh giấy nhỏ như thế này. Đây nó có kích thước là từ 2,2 nhân 20 cho đến 2,7 nhân 27 cm. Đó, kích thước của nó là cứ bề này ngắn thì bề này ngắn luôn, hai bề đều ngắn, còn cái này cao thì bề ngang nó cũng dài ra. Các bạn cắt linh động một tí cho mình có nhiều size thì mình có nhiều size hoa ra. Hoa nhỏ mình gắn lên trên và hoa to thì mình gắn xuống dưới. Rồi bây giờ các bạn cùng mình kéo giãn này nha. Mình chồng 3 cái lên nhau, 3 tờ lên nhau rồi mình kéo như thế này, chưa ra đoạn kéo ra. Tiếp tục làm như vậy cho đến hết tờ giấy. Dù là bông nhỏ hay bông to thì mình cũng đều kéo giãn giống nhau cả. Chồng giấy lên thì mình kéo giãn nó sẽ nhanh hơn. Rồi ok. Mình có hai loại kẽm giấy, thì kẽm giấy 24 bạn sẽ cắt ra từng đoạn nhỏ như thế này, tầm 4 đến 5 cm. Và mình xếp keo sữa. Đây bạn lấy keo sữa ra nha. Keo sữa mình cho ra cái chiếc lá này. Giờ mình bắt đầu cắt kẽm 20. Thì bắt đầu từ bước này á, cắt kẽm dài hay ngắn, lên cành cao hay thấp,
nhiều hay ít bông thì nó sẽ phụ thuộc vào cái bình mà bạn chọn để cắm hoa. Nếu mà bình cao thì cành dài, còn bình thấp thì cành ngắn thôi các bạn nha. Cái bình nhà mình chỉ cao có 13 cm thôi nên là cành cao nhất của mình cắt 27 cm nhé.